Chào bạn, có hội viên hỏi mình có thấy như thế nào về cơ hội Việt Nam phát triển tân chủ nhà Mark? Có lẽ câu hỏi này nghe hơi vô nghĩa với nhiều người, nhưng theo mình, nó liên quan đến sự sống cùng của dân tộc Việt. In Iran thì sẽ biết. Khi mình viết bài này, biểu tình ở Iran chỉ vừa mới xảy ra mấy tuần và mình tin rằng khi bạn nhìn thấy video này, biểu tình vẫn chưa kết thúc, chính quyền Iran cũng chưa bị quân chúng lật đổ, chờ vị lãnh tụ tối cao Ali Khamenei đột ngột qua đây. Iran là một chế độ thần quyền, còn Việt Nam là một nhà nước cộng sản. Dù ý thế hệ của hai nước khác nhau, nhưng kết cấu chính quyền là na ná nhau. Tức là chính quyền là hóa thân của sự đồng đảng cách mạng, có tư cách lãnh đạo tất cả mọi thứ mà không cần sự đồng tài của xã hội dân sự. Sự khác biệt là sự đồng đảng cách mạng của Iran dựa theo Hồi giáo, còn Việt Nam là dựa theo chủ nghĩa Mác Lênin. Bây giờ trong biểu tình Iran, có người kêu gọi cháu Đông Hoàng tử Iran lưu vong về nước. Điều này không chỉ đơn giản là một sự hô hào thay đổi chính quyền, mà cũng cho thấy một sự thay đổi của chủ nhà dân tộc. Vì 50 năm trước, chính viện nhà vua Iran lúc đó thi hành chủ nhà thế tục, dùng văn hóa Ba Tư thay vì Hồi giáo để tạo nền tảng cho chủ nhà dân tộc Iran, khiến ông dần mất lòng dân và dần đến cái mạng người dân xây dựng chế độ thần quyền, cán chủ nhà dân tộc trở lại với Đông giáo. Bây giờ có ngày cháu Đông Hoàng tử Iran lưu vong về nước thì có nghĩa là quay trở lại ủng hộ chủ nhà thế tục, phản đối chế độ thần quyền. Và xin lưu ý, ý tưởng này không có nghĩa là từ bỏ tôn giáo, mà là cho rằng việc dùng tôn giáo để chỉ đạo tất cả mọi thứ là không thực tế. Hãy để tăng lứa Hồi giáo chỉ chăm lo đời sống tâm linh của con người mà không lãnh đạo cuộc sống chính trị. Thật ra, từ những năm 1990, đã có người trí thức Iran trong nước phản đối lại chế độ thần quyền, thảo luận về giới hạn của tôn giáo. Lúc đó, Abdul Karim Soros, người được cho là người trí thức có ảnh hưởng nhất tại Iran, đã trình bày một quan điểm rằng tôn giáo rất thần thánh, nhưng con người có giới hạn và sẽ phạm sai lầm. Cho nên, sự hiểu biết của chúng ta về tôn giáo cũng có thể phạm sai lầm. Vì vậy, không nên dùng tôn giáo để quy phạm tất cả mọi thứ. Tư tưởng của con người phải dựa vào bằng chứng kinh nghiệm. Theo mình, cách suy nghĩ này tương tự với ý tưởng cải cách đổi mới của Việt Nam và Trung Quốc. Tức là cho rằng chủ nghĩa Mác Lênin tự coi là chân lý và thần thánh, nhưng sự hiểu biết của con người về lý luận chính trị vẫn có thể phạm sai lầm, cho nên phải xem xét cùng với bằng chứng kinh nghiệm. Từ đó đi đến kết luận rằng điều kiện thực hiện chủ nghĩa xã hội chưa thành thục, cần phải thi hành kinh tế thị trường trước đã. Theo mình, sở dĩ bây giờ Việt Nam và Trung Quốc có thể vừa duy trì chuyên chính vô sản, vừa phát triển kinh tế, còn Iran tuy duy trì chế độ thần quyền nhưng ngày càng nghèo hơn, không phải vì người Iran không muốn cải cách hay không phản đối lại ý thức hệ chính, mà là vì nước Mỹ chưa kết thúc cấm vận với Iran. Hơn nữa, ngay từ trước cuộc kinh doanh châu Âu vào thế kỷ 12 đã xuất hiện ý tưởng xem xét lại tôn giáo dựa trên bằng chứng kinh nghiệm. Lúc đó, các tăng lơ công giáo biện hộ rằng việc sử dụng chủ nghĩa kinh nghiệm của Aristotle để lý giải lại kinh thánh không mâu thuẫn với niềm tin tôn giáo, và đó cũng là giai đoạn ngay trước khi châu Âu từ thời Trung Cổ bước sang thời hiện đại, giải phóng tư tưởng khỏi công giáo và sẵn sàng đề cao nhân văn trong thời kỳ phục hưng. Mình tin rằng việc giải phóng tư tưởng dựa trên bằng chứng kinh nghiệm là bất thiết yếu cho hiện đại hóa đối với bất cứ dân tộc nào. Và bước tiếp theo của châu Âu, tức là đề cao nhân văn, cải cách tôn giáo và phong trào khai sáng với các dân tộc khác cũng nên là những bất thiết yếu. Từ đó mình cho rằng với bất cứ dân tộc nào để phát triển văn hóa cao cấp trong thời hiện đại nên phải chuyển sang suy nghĩ về công nghệ nhận thức thế giới như thế nào, thay vì để tôn giáo hay tư duy cải tạo xã hội dựa theo lý luận trở thành nền tảng duy nhất của văn hóa dân tộc. Và cái tân của từng chủ nhà Mác chính là việc chuyển trọng tâm từ suy nghĩ làm sao để cải tạo xã hội sang nghiên cứu nhận thức công nghệ được hình thành như thế nào trong xã hội. Mình xin tạm gọi sự chuyển hướng này là hướng đi luận chi nhận. Và sự chuyển hướng này cũng đã từng được thể hiện trong triết gia cứng nhất duy nhất của Việt Nam, Trần Đức Thảo.